Nhà tôi vừa xảy ra một chuyện kỳ lạ. Mỗi lần mẹ vợ nhìn tôi, trên đầu bà ấy xuất hiện một con số phần trăm. Khi tôi và bà ấy nhìn nhau, con số đó còn tăng lên theo vẻ em thẹn của bà. Hơn nữa, khi tôi ở riêng với bà, con số trên đầu thậm chí tăng vọt rất nhanh. Thấy bà ấy em thẹn, từ từ tiến lại gần tôi. Vì sợ hãi, tôi chạy vào phòng ngủ để trốn, và con số trên đầu mẹ vợ từ từ giảm xuống trong khoảnh khắc này. Từ đó về sau, khi mẹ vợ gặp tôi, con số trên đầu không còn thay đổi gì nữa. Nhưng mỗi khi điện thoại của bà có tin nhắn, trên mặt bà lại xuất hiện vẻ em thẹn, và con số trên đầu mới bắt đầu tăng lên. Lúc đầu, tôi không hiểu con số đó đại diện cho gì, cho đến khi nhà hàng xóm cãi nhau ly dị, tôi thấy con số trên đầu vợ anh ta. Hàng xóm nam nói với tôi rằng vợ anh ta ngoại tình. Lúc đó tôi mới biết, chuỗi số đó đại diện cho tỷ lệ ngoại tình. Sau khi vượt quá 100%, số đó biểu thị số lần ngoại tình. Không ngờ, trước đây mẹ vợ đối với tôi lại có ý nghĩ như vậy. Và bây giờ bà ấy thường xuyên xem điện thoại. Chắc chắn là đang qua lại với ai đó trên mạng. Đúng lúc tôi không biết phải làm cách nào để nói chuyện với bố vợ. Một tối nọ, mẹ vợ nói với bố vợ rằng muốn đi ngủ cùng bạn thân. Cho đến trưa hôm sau mới về nhà. Con số trên đầu bà ấy đột nhiên biến thành 13. Ôi trời, ngay cả lừa của đội sản xuất cũng không phải như vậy đâu. Không ngờ mẹ vợ 18 tuổi lại có sức hút như vậy. Cũng không có gì lạ. Mẹ vợ họ Yên, dù tuổi cao, nhưng vẫn còn phong vận. Điều này khó tránh khỏi bị một số người để ý. Nhưng tôi phải làm sao đây? Nói cho vợ tôi biết, hay thông báo cho bố vợ? Sau khi nói cho bố vợ, trong nhà sẽ không xảy ra án mạng chứ? Đang lúc tôi do dự không biết phải làm gì. 2 ngày sau, con số trên đầu mẹ vợ đột nhiên trở về 1%. Từ hôm đó trở đi, tâm trạng bà ấy rất tệ. Còn cãi nhau với bố vợ vài lần. Tôi biết rõ ràng là mẹ vợ bị người ngoài. Đã rồi, vì vậy tôi quyết định giấu nhẹm sai lầm của bà. Nhưng thật không ngờ, chỉ trong 3 ngày ngắn ngủi, con số trên đầu bà ấy lại tăng vọt lên 93%. Xem ra mẹ vợ lại có ý định phạm sai lầm. Hơn nữa, chỉ thiếu một cơ hội để châm lửa cho đống củi khô này bùng cháy. Không được, lần này tôi nhất định phải ngăn mẹ vợ lại. Tối hôm đó, tôi đứng trên ban công suy nghĩ cách giải quyết. Đột nhiên, tôi nhìn thấy mẹ vợ đang gọi điện thoại dưới lầu. Bà ấy có vẻ mặt em thẹn rõ ràng. Tôi nhìn thấy rất rõ từ trên cao. Kể từ khi bà ấy bắt đầu gọi điện, nụ cười trên môi không hề dừng lại. Đây chắc chắn là cuộc trò chuyện với người mà bà sắp phạm sai lầm. Vì con số trên đầu bà liên tục tăng lên từng chút một. 94%, 96%, 99%. Ôi trời, quá đáng sợ rồi. Mẹ vợ và gã đàn ông kia đang nói gì vậy? Con số này đã gần chạm đến ngưỡng phạm lỗi rồi. Chẳng lẽ tối nay bà ấy sẽ đi gặp riêng hắn sao? Không lâu sau, mẹ vợ kết thúc cuộc gọi. Trên khuôn mặt bà rạng rỡ nụ cười đầy phấn khởi, hai má ửng hồng như hoa đào. Một người phụ nữ 48 tuổi, lúc này trông như một cô gái mới yêu vậy. Sau khi bước vào biệt thự, bà vội vàng chạy thẳng vào phòng mình. Như Yên, khuya thế này, sao lại trang điểm? Vừa hỏi xong câu này, bố vợ dường như chợt nhớ ra điều gì, liền ôm chặt lấy lưng của mình. Khuôn mặt nhăn nhó khó chịu, người ta đến tuổi trung niên, thật sự là thân bất do kỷ. Uống cả kỳ tử và thận dề cũng vô ích. Cậu căng thẳng cái gì? Sợ tôi ăn thịt cậu à? Bạn thân rủ tôi đi dạo phố đêm thôi. À đúng rồi, chồng cô ấy đi công tác rồi. Cô ấy ngủ một mình hơi sợ, nên nhờ tôi qua bầu bạn. Tối nay tôi không về nữa. Nghe xong, bố vợ thở phào nhẹ nhõm. Ông hoàn toàn không nhận ra chuyện gì sắp xảy ra. Hoặc giả, Long Tráng chỉ biết lắc đầu tiếc nuối. Bố vợ ơi, bố vợ, bà đâu phải đi dạo phố. Rõ ràng là đi cắm sừng cho ông chứ gì. Không lâu sau, mẹ vợ đã trang điểm xinh đẹp, bước ra khỏi nhà, hướng về phía trước. Thấy vậy, tôi lập tức đứng dậy, chuẩn bị bám theo sau bà ấy. Trước tiên đi xem thử, xem rốt cuộc là gã đàn ông nào đã quyến rũ mẹ vợ tôi, rồi sau đó tính tiếp. Khoảng nửa tiếng sau, mẹ vợ gặp gã đàn ông kia. Gã đàn ông này rất cao lớn. Mẹ vợ tôi cao 1m7, nhưng đứng trước gã đàn ông này, bà thấp hơn hẳn một cái đầu. Hơn nữa, gã còn rất trẻ, nhìn qua thì chỉ khoảng hơn 20 tuổi. Da trắng trẻo, vóc dáng lại càng không chê vào đâu được, như thể đã qua huấn luyện chuyên nghiệp. Cơ bắp săn chắc, đầy nam tính. Tính cách mẹ vợ vốn nhiệt tình và phóng khoáng. Thế mà bà ấy lại trực tiếp nhào vào lòng gã đàn ông kia. Trên mặt tràn ngập nụ cười ngọt ngào và vẻ em thẹn. Tôi chưa bao giờ thấy mẹ vợ còn có một mặt như thế này.
Tôi hơi sững sờ, sau đó vội vàng lấy điện thoại, lén chụp lại cảnh tượng này. Bức ảnh này chính là bằng chứng của bà ấy. Hơn nữa, con số 99% trên đầu bà ấy đột nhiên tăng vọt lên 100%. Chỉ còn thiếu cú chốt hạ cuối cùng. Con số phần trăm sẽ chuyển thành một con số độc lập. Và cú chốt hạ này sẽ khiến chiếc mũ xanh trên đầu bố vợ trở thành sự thật hoàn toàn. Bảo bối, tôi đã chờ ngày này rất lâu rồi. Cô yên tâm, tối nay tôi nhất định sẽ cho cô niềm vui tột đỉnh. Thật là miệng chó không nhả ra được ngà voi. Nhưng cậu nói đúng. Cuộc đời ngắn ngủi, hạnh phúc là quan trọng nhất. Tôi vẫn chưa già yếu đến mức mất đi sức hút. Phải tận hưởng cuộc sống khi còn có thể. Nói hay lắm. Cô yên tâm, phòng tôi đã đặt sẵn rồi. Giờ chúng ta đi ăn trước. Nuôi dưỡng đủ tinh thần và sức lực. Lát nữa chúng ta còn nhiều thời gian. Nghe đến đây, tôi lo lắng đến mức đầu óc rối tung. Tôi hoàn toàn có thể đối mặt vạch trần họ. Nhưng dù sao bà ấy cũng là mẹ vợ tôi không muốn làm bà ấy quá khó xử. Không còn cách nào khác, tôi phải nghĩ ra kế khác. Không ai biết cả, một ý tưởng chợt lóe lên trong đầu. Tôi cầm điện thoại lên gọi. Hắc Tử, là tôi đây. Chúng ta lâu rồi chưa gặp nhau để ăn uống. Đi, chúng ta ra ngoài quán ăn. Tôi hét to, cố gắng làm cho tiếng nói vang vọng. Âm thanh lớn đến mức cách vài con phố cũng có thể nghe thấy. Quả nhiên, mẹ vợ nhìn về phía tôi. Khi xác định nguồn âm thanh, sắc mặt bà đột nhiên thay đổi, vội vàng rút tay ra khỏi tay gã đàn ông kia. Sợ rằng tôi nhìn thấy. Sau đó, mẹ vợ tỏ vẻ lo lắng, nói gì đó với người đàn ông bên cạnh. Rồi vội vàng chuẩn bị rời đi. Làm sao tôi có thể để họ được như ý? Chưa đi được mấy bước, tôi giả vờ nhìn thấy mẹ vợ, lộ ra vẻ mặt ngạc nhiên. Rồi hét to, mẹ vợ. Tôi nghe bố nói, bà không phải đi dạo phố đêm với bạn thân sao? Sao lại ở đây? Anh lớn bên cạnh bà là ai vậy? Tôi chưa từng thấy anh ta bao giờ. Mẹ vợ bị dọa đến cứng đờ cả người, rồi lắp bắp trả lời. À, mẹ mơ, vị này là con trai của bạn tôi. Vừa nãy tình cờ gặp trên đường. Chỉ chào hỏi thôi mà. Có lẽ vì đã trải qua những chuyện kiểu này nhiều lần, gã đàn ông bên cạnh bà hầu như không thay đổi sắc mặt. So với sự lo lắng và hoảng loạn của mẹ vợ, hình thành một sự đối lập rõ rệt. Anh ta bình tĩnh chào tôi một tiếng. Đại ca, chào anh. Gọi tôi là Tiểu Mã là được. Tôi gật đầu với anh ta, nửa cười nửa không. Giọng điệu và thái độ này xem ra là một tài lão luyện trong chuyện tình trường rồi. Tiếp đó, tôi chuyển ánh mắt về phía mẹ vợ, nhưng phát hiện ra tỷ lệ ngoại tình 100% ban nãy, sau cú hù dọa của tôi, đã giảm xuống còn 73%. Không ngờ mẹ vợ lại nhát gan như vậy. Xem ra tôi cần phải cố gắng thêm chút nữa, dọa bà ấy thêm tí nữa. Biết đâu, có thể tránh được chiếc mũ xanh cho bố vợ rồi. Đúng lúc này, anh em tôi cuối cùng cũng đến nơi. Tiểu Phi, tôi đây. Sao cậu đến muộn thế? Mẹ, giới thiệu với các cậu, đây là Hắc Tử, bạn thân của tôi. Hôm nay tâm trạng cậu ấy không tốt, nên tìm tôi để uống rượu giải sầu. Chào cậu. À đúng rồi, Hắc Tử. Hôm nay cậu gặp chuyện gì mà tâm trạng tệ thế? Đừng nhắc nữa, em à, lòng tôi đau lắm. Ban nãy tôi đang lướt web trong công ty, không ngờ suýt chút nữa thì tòi mạng. Vào buổi trưa hôm nay, vì một nữ đồng nghiệp, cô ấy ngoại tình. Chồng cô ấy đã tìm được bằng chứng. Chồng cô ấy tức giận, cầm một củ cà rốt xông thẳng vào công ty. Anh ta giơ củ cà rốt lên dọa nữ đồng nghiệp 7-8 lần. Ôi trời ơi, nước sốt cà chua từ bữa trưa của tôi bắn tung. Nhìn xem chỗ này vẫn còn dấu đỏ chưa rửa sạch. Nếu không phải tôi chạy nhanh, thì bây giờ chắc đã bị ép ăn hết củ cà rốt rồi. Tôi không ngờ công ty của Hắc Tử lại xảy ra chuyện này. Quả thật nằm ngoài dự đoán của tôi. Còn mẹ vợ bên cạnh thì hoàn toàn bị dọa đến hóa đá. Mẹ vợ run lẩy bẩy, khuôn mặt trắng bệch như tờ giấy. Con số trên đầu bà ấy tụt thẳng từ 73% xuống 51%, rồi 32%. Tôi lập tức mỉm cười sung sướng, vội vàng đổ thêm dầu vào lửa. À mà cô gái kia sau đó thế nào rồi? Nghe nói vẫn đang cấp cứu ở bệnh viện. Nhưng dù có sống sót, nửa đời còn lại chắc cũng phải ngồi xe lăn, đùi bị gãy rồi mà. Á, bà sao thế này? Bà bị dọa à? Không sao đâu, người bị phạt là kẻ ngoại tình. Chuyện này không liên quan đến bà đâu. Mặt mẹ vợ tái nhợt hẳn đi, lắp bắp không nói nên lời. Nhưng tôi thấy con số tỷ lệ ngoại tình trên đầu bà ấy thay đổi điên cuồng. 32%, 11%, 1%, cuối cùng dừng ở 0%. Thấy vậy, tôi cảm thấy vô cùng hài lòng. Bố vợ ơi, lần này bố phải cảm ơn con nhiều đấy. Trong những ngày tiếp theo, mẹ vợ của Nhiên trở nên ngoan ngoãn hơn hẳn.
Con số trên đầu bà ấy luôn dao động bình thường giữa 0% và 1%, không tăng nữa. Tôi gật đầu hài lòng, rồi yên tâm đi làm. Tuy nhiên, một tuần sau, vào buổi chiều, khi tôi nhìn lại con số trên đầu mẹ vợ, tôi hoàn toàn choáng váng. Con số trên đầu bà ấy đã biến thành 26, lúc đó, tôi thực sự hóa đá. 26, trời đất ơi! Đây không phải phần trăm, mà là con số thực tế. Mẹ vợ đã tặng bố vợ 26 chiếc mũ xanh. Bà ấy không sợ đé chết người sao? Hóa ra cảnh cáo lần trước chỉ có tác dụng tạm thời thôi. Cái sai vẫn cứ sai. Bố vợ, con rể xin lỗi bố. Trên bàn ăn, xin lỗi bố nhé. Trong bữa cơm, vợ chuẩn bị một bàn đầy thức ăn để chào đón tôi. Bố mẹ vợ cũng ngồi phía trước, nở nụ cười rạng rỡ. Đặc biệt là mẹ vợ, trông bà trẻ ra vài tuổi. Khuôn mặt em thẹn của bà ấy thật khó tin. Nhìn kỹ thì đúng là trẻ ra mấy tuổi. Nhưng khi nhìn con số rõ ràng trên đầu bà ấy, tôi cảm thấy chóng mặt. Phía trên con số này còn xuất hiện thêm 99%. Đây là định phạm sai lầm tiếp à? Chẳng lẽ tối nay bà ấy lại có hẹn? Vì vậy, tôi quyết định hỏi bố vợ sau bữa ăn. Nhưng trong lúc đó, bố vợ lại ép tôi uống rất nhiều rượu. Kết quả là tôi ngủ thẳng đến trưa hôm sau mới tỉnh dậy. Lúc này, vợ và mẹ vợ không biết đang nói chuyện gì. Vợ tôi thậm chí còn đỏ mặt em thẹn. Điều khiến tôi kinh hãi hơn nữa là trên đầu vợ tôi cũng xuất hiện một con số. Và đó là 99%. Hơn nữa, con số trên đầu mẹ vợ chỉ sau một đêm đã tăng lên thành 34. Ôi trời đất, đây là tình huống gì đây? Chẳng lẽ mẹ vợ định kéo cả bố tôi xuống nước sao?